Mời các bạn vào xem những câu trả lời của sư Thích Minh Tuệ với tiến sĩ từng học Jenny Nguyên Chu với những câu hỏi thật hay và thật sâu sắc. Cho phép con được phỏng vấn Ngài, hỏi Ngài một số câu hỏi về Phật Pháp. Thì mong Ngài có thể chia sẻ những trí tuệ của Ngài cho con, cũng như là cho những người mà đang yêu kính Ngài, để họ được biết thêm về Phật Pháp cũng như là chánh Pháp, để có thể tu tập giải thoát tốt hơn. A Di Đà Phật. Hữu duyên. Dạ thưa Thầy, làm câu hỏi đầu tiên là những người bình thường thì làm thế nào để có thể cầu nguyện, hay là cầu nguyện như thế nào để có thể cảm ứng với các vị Phật, các vị Bồ Tát được dễ dàng và tốt nhất? Và điều đầu tiên thì phải lắng nghe những bậc thiện hữu tri thức, hay là bây giờ thì không có gặp bậc thiện hữu tri thức thì phải tiếp cận với kinh sách, giáo lý kinh sách, rồi nghe rồi hiểu biết, rồi tăng đức tin, thì khi đó là sẽ thực hành được. Dạ vâng. Vậy thì khi mà mình niệm tên, niệm danh hiệu của các vị Phật và các vị Bồ Tát như vậy thì mình có cần phải niệm đúng tên của các vị ấy không? Hay là phải niệm như thế nào thì mới có sự tương ứng thưa Thầy? Vâng, mình nếu mà mình biết tên thì mình nên niệm đúng tên của các vị đấy, danh hiệu của họ biết chính xác, niệm đúng tên. Nhưng mà khi mình không biết thì mình làm theo, sống theo lời chỉ dạy, có đức tin, giữ giới luật, tu thiền định đúng giới luật, đúng giáo pháp, là coi như đảnh lễ với lại hướng đến Phật pháp tăng cho họ, với lại sẽ cảm ứng được với Phật pháp, với lại sẽ nói chung là đúng với nghĩa niệm Phật, niệm pháp, niệm tăng là đảnh lễ Như Lai, là học Như Lai rồi. Dạ. Vậy nếu mà theo Thầy nói là mình nếu mà biết tên thì phải niệm tên của các vị ấy. Vậy thì theo con hiểu là có một số những vị mà mình biết tên rất là nhiều, chẳng hạn như Phật A Di Đà, hoặc là Ngài Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật thì chúng ta niệm rất nhiều. Vậy còn những vị mà con người không biết tên thì chúng ta ít khi niệm, hoặc là không bao giờ niệm, thì có phải là các vị ấy sẽ không độ được cho chúng sinh không thưa Thầy? Không, họ không niệm họ, nhưng mà Phật thì từ bi vô lượng, nên là không cần niệm họ vẫn giúp họ. Lòng từ bi kể cả họ không có giới hạn, nên là không niệm họ vẫn có duyên với họ vẫn giúp, không cần. Nhưng mà mình cứ không cần niệm tên họ. Một số vị Phật mà mình biết tên như Phật A Di Đà hay Phật Thích Ca thì mình niệm, còn những vị mà không biết mình đó là Phật Thích Ca hay Phật A Di Đà, họ cũng đều nói giáo lý đó, nên là mình làm theo những cái đó thì cũng giống như làm theo những vị Phật đấy. Cảm ơn Thầy ạ. Một câu hỏi tiếp theo con muốn hỏi Thầy, đó là có nhiều người hay nói rằng gia tiên hay là ông bà tổ tiên nếu mà muốn giúp đỡ con cháu ở dưới trần gian này thì họ cũng phải cần đổi bằng âm đức, phước đức của gia tiên, tổ tiên, tức là những người mà đã khuất đó Thầy. Thì điều này có đúng không? Hoặc là con nghe những cái câu chuyện hay kể là các ông bà tổ tiên của mình ở dưới đấy, nếu mà muốn giúp đỡ con cháu là thường phải đến xin ở các cửa quan, cửa thánh để giúp đỡ con cháu trên trần này, thì đó có đúng không Thầy? Vâng, ông bà nói chung là có thể giúp đỡ được, mà cũng có thể không giúp đỡ được. Tại vì sao? Vì là khi mà một con người như cha mẹ mình sinh con rồi đến đời sau, chẳng hạn như là cô là một người cha chẳng hạn, đến đời thành làm ông bà là đến có cháu, đúng không? Có cháu thì mình trở thành ông bà, cái mình chết rồi, nhưng mà mình tái sanh vào địa ngục, họ nhốt ở dưới thì quả này trong đó thì mình làm sao mà giúp cho cháu mình được, đúng không? Với lại đấy là phải cần nhờ cháu mình giúp được, hồi hướng công đức thì mới có. Hay là mình lại sanh vào ngạ quỷ, trong khi mình lại không giúp được cho mình, làm sao mình giúp cháu mình được. Hay là mình sinh vào hàng súc sanh, sinh vào con bò, con chó, như thế làm sao mình giúp, đúng không? Nếu mà mình giúp vào hàng chư thiên, thiên giới,
có thần lực, có thần thông, có phước đức, có to lớn, thì họ mới có thể xuống đây, họ mới giúp được. Nếu mà giờ cô là muốn giúp cháu của cô thì cô phải có cái phước đức đó. Phải làm giữ 8 giới, tu hành để tương ứng với cõi chư thiên thì khi mình về đó, nhưng mà mình khi đó mình còn có nhớ cháu mình hay không, chứ không là một ngày ở trên đấy 50 năm hay 100 năm, cái ở một ngày trên cái quên mất thì họ ông chết rồi. Nên là nếu mà mình biết hay là mình nhớ thì mình cũng có thể xuống để mình giúp, thì khi đó mới giúp được. Nhưng mà tùy theo cái phước đức của mình có sanh vào đâu đã thì mình giúp được. Nhưng mà mình sanh vào địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh thì mình không giúp được. Chẳng hạn như giờ mình tái sanh lại làm con người, giờ mình lại làm con của cháu của mình thì cũng có thể là mình tu hành, mình gìn giữ giới, bát trai giới, mình tu hành để mình hồi hướng công đức chứ. Những cái người cha mẹ mình lúc đó thì cũng giúp. Nhưng mà cơ bản là coi mình ở đâu thì mình mới giúp được. Nếu mà mình có phước đức còn mình đang bị đọa thì không giúp được. Vậy nếu như mà thí dụ như mình hay là các vị ông bà đấy đã thành Phật rồi á, thì con hay nghe nói là nó là Phật niết bàn giải thoát rồi thì sẽ không có còn quan tâm tới dưới đây nữa. Vậy thì các vị có giúp nữa không thầy? Không quan tâm, nhưng mà họ đã để lại cái giáo lý. Nói chẳng hạn như là Phật nói Phật Thích Ca Mâu Ni nhập niết bàn mất rồi đúng không? Không có, nhưng mà ngài vẫn để lại giáo lý, vẫn giúp cho mọi người tu hành vẫn giải thoát, vẫn làm thiện, thì ai nói mất rồi không còn đâu. Nên là nhưng mà kể cả lâu đi rồi, nhưng mà khi ngài trước khi nhập diệt hay là cái gì thì ngài lại thụ ký cho vị khác, rồi lại nói cái giáo lý đó thì làm sao mà mất mà nói đi đâu được. Đúng không? Sẽ có người thay thế nói lại, giúp cho con người, giúp cho mọi người thoát khổ đau, thì ngài là rất từ bi, nên là chỗ nào ngài cũng tìm mọi cách để giúp cho mọi người hạnh phúc. Là gì được Phật. Câu hỏi tiếp theo con muốn hỏi thầy là, thưa thầy, là những người thân trong gia đình như là cha mẹ, con cái hay là vợ chồng á, thì có thể cho mượn hay là cho tặng phước cho nhau được không? Vâng, có thể cho tặng, cho mượn, cho tặng phước cho nhau được. Tại vì mình làm nhiều công đức. Mình chẳng hạn như giờ họ là một người ác, đúng không? Chuyên uống rượu bia say hay là làm ác, sát sanh, trộm cắp, thì mình cho tặng là thuyết pháp, nói cho họ cái niềm tin, họ sửa lại là mình đã cho rồi mà. Đúng không? Cho nhau chứ, mình làm được. Chẳng hạn như thấy một con người đi sai đường, làm việc đầy tội lỗi, trong mình làm nhiều điều thiện, mình cảm hóa họ, và mình giúp cho họ thì tặng cho rồi mà. Đúng không? Nếu mà mình không làm thì lấy đâu cho được. Nhưng mà cũng có thể cho được và cũng có thể là không cho được. Nếu mà mình muốn giúp độ cho họ thì mình tìm mọi cách, có khổ cỡ nào bằng mọi cái thì mình cũng cảm hóa được họ, thì mình tặng cho. Tức là mình sẽ làm việc thiện rồi mình sẽ khởi cái tâm muốn cho tặng hồi hướng cái công đức đó cho họ. Mình có cần phải thắp nhang hay là làm một cái nghi lễ gì không thầy, hay là mình chỉ cần nghĩ trong tâm là được? Mình phải làm cái điều đó. Chẳng hạn như là giờ mình muốn kể cả cho những người đã khuất hay cho những người bình thường đang hiện tại hay cái gì, mình đều, chẳng hạn như là ông bà mình đang ở địa ngục, cha mẹ mình chết làm ác đọa địa ngục, nhưng mà giờ mình bố thí trì giới, tu thiền định, có công đức nào mình hồi hướng cho họ, tạo nghiệp nguyện, đem làm việc thiện này độ hết cho tất cả chúng sinh khác, nguyện cho họ được sớm siêu thoát khỏi cảnh địa ngục, thì khi đó cũng tặng cho họ. Nếu mình làm mới có, nhưng mà nếu mà mình không làm thì họ vẫn ở địa ngục. Vâng. Thưa thầy, vậy làm sao để mình tính toán hay là mình ước chừng được là cái phước đức của mình hiện có bao nhiêu để mà mình cho, hay là mình cần phải tạo thêm, tích thêm phước thưa thầy? Vâng, xem mình giới luật của mình giữ 5 giới chưa. Ở đời 5 giới của mình, chẳng hạn như là mình bố thí thì bố thí tài vật, mình rộng rãi chưa, bố thí cho những người Phật pháp tăng, những người tu hành hay là những người có đức độ, hay xem mình đã bố thí được nhiều chưa, làm từ thiện giúp cho những người nghèo khổ, hay là làm nhiều việc công đức xã hội, cho có lòng từ bi, thương yêu, hay là thứ hai nữa là mình đã bày cho những người khác, bố thí chưa, giữ giới chưa, nhiều hơn hay không thì mình biết mình đã làm được chưa, hay là mình
chữa bệnh hay là giúp, hay là mình còn vì mục đích danh lợi, tiền bạc hay vấn đề khác. Vì mình xem ở mình là mình biết là mình có nhiều hay ít. Chẳng hạn như là giờ vấn đề giữ giới của mình là chẳng hạn như là một là không thất sanh, hai là không trộm cắp, ba là không tà dâm, bốn là không nói láo, năm là không uống rượu bia. Xem từ hồi đến giờ với lại trọn đời mình có làm được như thế không, mình đã làm được chưa? Nếu mà mình làm được thì ta đã giữ được 5 giới thì đấy là mới đủ tiêu chí cho mình để khỏi đọa địa ngục đã. Giờ mình muốn giữ phước cho mình cao hơn, chẳng hạn như hồi nãy nói là lên thanh thiên thì khi đó mình mới đủ công đức mình giúp cho một người, phải không? Thì mình phải giữ thêm 8 giới, 3 giới nữa. 8 giới chưa, hay là mình giữ thêm 10 giới chưa, hay là xem giới của mình đã được nhiều chưa, rồi xem mình đã có thiền định chưa, tu thiền mình đã có ly dục ly ác, bất thiện nhập vào sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền, mình đã có tâm minh chưa, hay là mình đạt được niết bàn chưa, thì mình biết công đức mình như nào. Xem giới của mình đấy. Bây giờ mình vẫn còn tham dục, tham sân si, vẫn còn ở ngoài thì mình đấy, mình chưa giải quyết cho mình thì sau mình giúp người khác. Thì mình xem ngay tại đời sống giới luật của mình với theo như những lời dạy của Phật dạy trong kinh sách thì mình biết mình. Thưa thầy, là con được biết là thầy đi bộ dọc khắp Việt Nam đã được 4 lần rồi, phải không thầy? Thì theo con hiểu là khi mà thầy đi qua những cái vùng đất nào đó thì hay là những cái trú xứ mà thầy trú lại, nhất là vào những nghĩa địa đó, thì thầy sẽ có thể giúp đỡ siêu độ cho những vong linh ở những cái vùng đất mà thầy trú lại hoặc đi qua. Vâng, những cái vùng đất mà đến con xin ở đó chú nguyện thì con không phải nói là mình là cái gì để chú nguyện độ cho họ, nhưng mà con đến đó con ước nguyện cho họ đều sống được hạnh phúc, đều được vui vẻ, đều được đến với đạo Phật không có khổ đau, họ đều sớm thành Phật A Di Đà hay một vị Phật nào như Phật A Di Đà để họ giải thoát. Với con xuống tới ở đó là mục đích của con là nói với họ con là một người đang tập học, đi ngang đấy thì cho con ngồi nghỉ đây một lát, tác ý như thế cho con nghỉ như thế này. Nếu mà con nghỉ được, ăn được khất thực mà mọi người cho con mà giúp cho con tu hành được, con phát nguyện thành vô thượng chánh đẳng giác. Nếu ở giờ thì mong cho mọi người hạnh phúc, nếu mà khi mà thành được mà con có thể giúp đỡ cho mọi người thì để con có thể giúp. Hiện tại là như thế, cũng ước mong cho họ những cái điều mà như mình ước mong cho mình. Nghỉ độ thì cũng chưa dám. Vậy với một vị tu hành, một vị chân tu như thầy đã có công đức dày như vậy rồi, thì khi mà thầy khởi cái tâm ước nguyện mong ước cho họ được hạnh phúc, được tốt đẹp, thì họ có được như vậy không thầy, hay là phải đợi thêm, hay là như thế nào? Vâng, cũng có người họ được, có người họ không được. Chẳng hạn như họ có duyên với Phật Pháp thì nhờ như thế mà họ giữ giới, họ làm thêm chút thiện thì họ cũng được. Nhưng mà có nhiều người họ tật đố, họ ganh ghét, họ tới thì lại làm hại cho họ. Nhưng mà cũng tại vì mình đi trên đường thì cũng có người ủng hộ mình, cũng có người ghét chửi mình, hại mình, nhưng mà cả hai thì đều giúp cho con cả. Họ tới, họ cho mình cơm ăn, khất thực, họ tạo mình chỗ ở, hay là họ ủng hộ mình như thế, họ giúp cho mình để mình trừ được cái tham ái, mình không thấy tham đắm. Cùng họ tới là đến hoan nghênh ủng hộ mình thì mình cũng không phải là thấy như thế mà vui mừng. Để mà tham ái, tham luyến ấy, thì mình nói là đời sống, cuộc sống là khổ đau vô thường, nên là mình xả ly được cái tham ái, bỏ cái tham ái cho mình. Tư duy nói là mong cho họ đều hạnh phúc tốt đẹp như cha mẹ mình. Như kẻ thù tới hại mình thì mình cũng tức ý nói là đây là người này đến để giúp cho mình, để cho mình bỏ được cái sân hận, không oán thù họ mà cũng ước nguyện cho họ được hạnh phúc, giống như người cho mình, cũng giống như cha mình đấy là con tập học như thế, chưa đạt đến nhưng mà mình nghĩ khi nào cũng như thế rồi mình tập học thì mình mong cho họ. Thì cũng có người là tuy là con này chưa nói gì nhưng mà sau khi họ nghỉ thì cũng có người là tuy một giây họ cũng giữ 5 giới hay là làm một thiện hay là họ giúp cho người khác thì cũng thấy tốt đẹp rồi. Vậy là đó là về phần
những người đang còn ở trên dương thế này. Vậy còn cái phần âm thì những cái vong linh khi mà được thầy chúc lành như vậy, mong ước tốt đẹp cho họ như vậy thì họ có được như ý nguyện của thầy không? Vâng, nên con cũng nói nhưng như những cái người vong linh như mà ngạ quỷ hay cái gì đó thì cũng mong cho họ được hạnh phúc, được siêu thoát. Còn con thì chưa có thiên nhãn để biết được thấy được họ có nhận hay không, nhưng mà tự họ mà mình biết. Nhưng mà nghe trong kinh ấy, thì con cũng nói là có được công đức nào thì con nếu họ muốn thì cũng ước nguyện cho họ. Nhưng mà con tới chỗ như thế này mà chỗ ở của các ngài thì con cũng xin cho con ngồi con nghỉ cái rồi con đi, con không chiếm cái gì, cũng không tham, rồi các ngài cho thì con cũng thấy điều tốt đẹp. Dạ vâng. Dạ. Dạ. Thưa thầy là trên YouTube á, thì con có đăng một cái clip con nói về việc là trong những cái vùng đất mà thầy đi qua như vậy á, thì những vong linh ở những nơi đó đều sẽ được thầy chúc lành, được thầy giúp đỡ để siêu độ là như vậy. Và có những cái vùng đất mà hiện tại đang bị chấn yểm từ quá khứ, từ xa xưa nhiều đời nhiều kiếp, thì những vong linh vong hồn ở đó khi mà có thầy đi qua cũng sẽ được hóa giải, những cái vùng đất đó cũng sẽ được hóa giải năng lượng tiêu cực. Thì con nói như vậy có đúng hay không thưa thầy? Nếu mà thầy nói là sai thì con sẽ xóa ngay cái clip đó. Rồi. Cái đấy nói chung là Dạ, thuộc thầy về chỉ trả lời cho con là đúng hay sai thôi được không? thuộc về tâm linh, cũng có đúng ở trong đấy, cũng có không đúng ở trong đấy, cũng có cả và có cả không. Có cái thì mình giúp được nhưng mà có cái mình đâu giúp được. Mình cũng đến đó nhưng mà rồi lại tạo sân cho họ chứ. Đúng không? Cũng giống như ở người cũng có họ bên ở dưới phần âm hay phần ở đời ngay cũng thế thôi. Cũng có người ủng hộ mình, có người ghét mình chứ. Nhưng mà cái người ghét mình thì họ lại đọa địa ngục mất. Đúng không? Vì bên như thế cũng thế chứ đâu có phải. Tại vì như phần âm như dạ xoa đó, ngày xưa Sariputta ngồi dưới gốc cây, hai quỷ dạ xoa tới đấm trên đầu, rồi một người thì đọa địa ngục cái chứ. Cũng có chứ. Nhưng mà có người tới giúp đỡ, hại hộ trì cho họ thì họ lại được công đức. Có người tới hại thì nói chung là nó đều xảy ra tùy theo cái nhân nghiệp, nhân quả của ai, của người đó như thế nào. Thì đều xảy ra hai cái trường hợp đó, chứ không phải là nói ai cũng đều được độ, đều được siêu thoát. Chứ ngày xưa Đức Phật Thích Ca cũng thế, ngài cũng đâu phải đi tới giáo hóa ai cũng độ được hết đâu. Người có duyên, hữu duyên với mình, người có duyên với Phật Pháp thì mới được, chứ người chưa đủ duyên thì đâu được. Vậy là cũng có một phần được độ và một phần chưa đủ duyên để được độ, phải không? Hữu duyên với mình hay là không hữu duyên, nhưng mà con cũng ước nguyện cho họ là không có bị đọa địa ngục khổ, nhưng mà sẽ hữu duyên với những cái vị có duyên với họ, sẽ độ cho họ, giúp cho họ được hạnh phúc. Con cảm ơn thầy. Thưa thầy, câu hỏi tiếp theo con muốn hỏi thầy là tại sao cái việc mà tiết lộ thông tin của những vị chân tu hay là những vị đang trụ thế thì họ sẽ phải quy ẩn hoặc là niết bàn sớm thưa thầy? Cái đấy nói chung là tùy theo cái nguyện hạnh của họ. Một cái người ở đời mà chân tu hay là tu hành mà có đạo hạnh đó, nếu mà họ trụ thế ở đời lâu thì đem lại phước đức to lớn cho mọi người chứ. Chẳng hạn như những người mà chưa ấy thì nếu mà những cái người mà nói để tiết lộ để quy ẩn thì con cũng không rõ hiểu cái đó. Nhưng mà con mà thành A-la-hán hay là thành cái gì thì đủ còn duyên thọ mạng của mình thì không phải là dùng cái thần lực thần thông gì để kéo dài hay gì, đủ tuổi thọ của mình sống, mình giúp đỡ cho nhiều người thì càng tốt. Nhưng mà có nhiều người mà thấy biết rồi, có nhiều người hay cái gì thì có khả năng là biết đến không có duyên với họ nữa thì họ sợ là làm đến rồi gây hại tới một số người, rồi đến gây hại, rồi chẳng hạn như oán ghét, vì như thế mà đem lại khổ đau cho họ, rồi họ tránh, họ ẩn, không đủ duyên với họ nữa. Cái đấy thì những cái vị đấy thì phải tới hỏi họ mới được. Chứ con thì nói chung là chỉ biết về con thế thôi. Thưa thầy là con muốn hỏi là đại nguyện của một vị chánh đẳng chánh giác thì có được tiết lộ cho mọi người biết không? Vâng, đại nguyện chánh đẳng chánh giác thì cũng có thể là tiết lộ cho mọi người biết, và cũng không có thể tiết lộ.
Chẳng hạn như là khi mà mới giai đoạn đầu thì một số vị phát nguyện chánh đẳng giác thì như trong kinh sách nói là bảy tăng kỳ đầu thì tự mình phát nguyện trong tâm rồi tự mình tu hành, rồi đa số là toàn thua, bị dục tham chi phối không thắng được. Nhưng mà chính gia tăng kỳ giữa thì tự nói ra, có thể là bằng nhau hoặc là như thế họ nói ra là mình phát nguyện chúng sanh để cho mọi người biết. Nhưng mà như những cái 4 A Tăng kỳ cuối, đó là một vị mà 20 A Tăng kỳ kiếp ấy, thì họ là chắc chắn là thành vô thượng chánh đẳng giác rồi. Tại vì khi mà một vị mà phát nguyện mà nói ra thì thường hay khó. Tại vì nhiều cái khảo đến khó khăn, tại vì nói ra thì thường họ lại nói là ngã mạn. Rồi gây khó khăn thì chả ai muốn nói. Vậy nếu thầy nói ra như thế thì thầy có sợ những cái khó khăn đó không? Nếu mà mình sợ thì mình không phải nói ra nữa. Mình đã sợ thì mình không nói ra, mà mình cũng không tu hành nữa. Thưa thầy, là sau khi niết bàn thì các vị Phật đi đâu làm gì thầy? Vâng, sau khi niết bàn thì họ ở trong cảnh giới niết bàn của họ. Vậy thầy cho con hỏi là có phải là mỗi vị Phật mà sau khi ở trong các cõi giới, cõi tịnh độ riêng của họ như vậy thì sẽ có phân chia cấp bậc các cõi giới đó không thầy? Vâng, ở trong cảnh giới nói chung là ở trong đấy là không thể nói được bất khả thuyết. Niết bàn thì cũng đồng đẳng như hư không á. Mình giờ nói hư không phân cấp, chỗ này chỗ kia không có. Nên là nói chung cái này trong niết bàn cũng giống như con cũng nói với mọi người là như hư không đấy. Giờ mọi người định nghĩa hư không với lại phân chia hư không khu này với khu kia, hay là chỗ này chỗ kia, thì hay là phân cấp chỗ này tốt hơn hay chỗ kia hay sao là nó không nói được. Mọi người mà diễn tả được nó như nào thì mọi người mới nói niết bàn được. Tại vì ngôn thuyết này không nói được ở cái đấy. Vậy trên cõi Phật, trên cõi niết bàn là cõi gì thưa thầy? Ở trên đấy câu hỏi đấy Như Lai cũng không nói, con chưa phải Như Lai nên là con không biết. Chỉ có đến niết bàn là hết rồi, dừng lại. Thưa thầy, con có một câu hỏi tiếp theo là trong chánh pháp của Đức Phật có nhấn mạnh rằng việc độ tận mọi chúng sinh là rất quan trọng. Vậy nếu như trong những cái hoàn cảnh nguy hiểm, ví dụ như trong hoàn cảnh thiên tai hoặc là chiến tranh, thì giữa một người cư sĩ bình thường và một vị sư, thì theo cái chánh pháp đó của Đức Phật thì ai sẽ là người được lựa chọn để bảo vệ trước? Cư sĩ với người tu để được lựa chọn để bảo vệ trước, nó như thế này. Tại vì khi mà theo giáo lý của Đức Phật á, để độ cho người khác là rất là quan trọng. Tại vì con nói một cái ví dụ là như trong khi đang đói khát, nhưng mà giờ cô có 2 cái bánh mì để ăn để sống, nhưng mà chia cho 2 người. Cô có 2 cái bánh mì là ăn là một cái là mình sống rồi, nhưng mà có một người khác thì cùng đang đói khát ở đó. Cô nên cho người khác ăn này cùng sống, hay là mình cất đi không cho người kia để mình cất đi mình ăn, đừng có cho họ sống. Theo cái đạo Phật cũng thế, mình đã giải thoát niết bàn được, mình biết rồi thì mình cũng chia cho người khác, bày cho con người khác, đó là gọi là tốt đẹp hơn. Nhưng mình biết được con đường, hay là mình no rồi mình không cho người khác no với mình nữa, không chia với người khác, thì trong không độ Phật không có cái từ bi đấy. Chẳng hạn như là người tu với cư sĩ nên chọn ai trước hay là như thế nào. Chẳng hạn như là ai hữu duyên đến với mình thì tốt nhất là nên chọn cả hai, hướng cho họ tới, đừng có để cư sĩ hay người tu hết. Nhưng mà người tu thì tùy theo đó là người tu như thế nào, cũng có phải là thật tu hay không. Trong người tu cũng có người tu, nhưng mà mọi người cũng thấy ở đời cũng có hạng giả làm người tu, đúng không? Rồi đấy, hay là cư sĩ tuy họ chưa từng tu, nhưng mà có nhiều cư sĩ họ phát nguyện vô thượng chánh đẳng giác rồi, nhưng mà họ hiện thân. Họ hiện thân như thế, có nhiều khi mình thấy hình tướng người tu nhưng mà ma hiện thân. Nhưng mà ai có duyên như thế nào đến với mình mà
tu sĩ hay mình mà một người như thế đó, là người tu này hay là cư sĩ mà hữu duyên với mình thì mình giúp cho họ, không hữu duyên thì mình không giúp. Hữu duyên cả hai thì mình giúp cả hai, mà không hữu duyên với mình thì mình không giúp được cả hai, tại vì mình cố gắng, không có duyên thì cũng không được. Dạ. Vậy là theo như thầy nói, như cái ví dụ này, cái ổ bánh mì đó, tức là mình sẽ ưu tiên giúp cái người mà có thể tạo ra lợi ích lâu dài và nhiều nhất cho chúng sinh, đúng không thầy? Vâng, cái đấy thì phải có cái Như Lai hay là mới thấy được cái căn cơ của chúng sanh thì mới nói được. Nhưng mà giờ như mình phàm phu thì nên bình đẳng. Ai mình gặp trước, gần trước thì mình cho. Chẳng hạn như giờ con không biết là cư sĩ ở đâu, khi mà mình hiểu biết đến như thế này thì đạo Pháp thì giờ mình không có phân biệt nói là đây là kẻ thù mình không giúp, hay là cái người này không giúp. Nhưng mà một cái người mà mình giúp được rồi họ giúp cho cái người khác được thì mình nên làm thì vẫn tốt đẹp hơn. Chứ mà mình không giúp được cho người này mà cũng không giúp được cho người kia. Còn nếu mà mình không biết được thì mình bình đẳng, gặp ai mình cho đấy. Nói là người này có đến trước với mình, có duyên trước thì mình cho cái ổ bánh mì đấy. Chứ giờ mình chẳng hạn như giờ con nói là có hai người mà mình có ổ bánh mì, có một ổ bánh mì mà hai người đang đói, giờ một người tới gần với mình cho người này, xong mình chạy tới bỏ người này chạy tới cho người kia đâu được. Đúng không? Rồi hay là họ nói là mình phân biệt đối xử, nhưng mà khi mà mình biết là cái người này rất là độc ác, ăn xong rồi đốt làng, đốt nhà, giết người, đúng không? Làm hại sát sanh, không có làm ma ác pháp, không được cái gì hết á. Nhưng mà cái người đầu kia là một cái người tu hành gần đắc đạo rồi, đúng không? Gần tu thành đến đắc đạo, mà có thể là sau khi mà ông đấy thành đạo xong có thể độ cho ông này, sẽ giúp được cho nhiều chúng sanh khác hơn, tốt đẹp hơn, thì mình chạy lại tới đầu kia mình cho ông kia để ông ăn, ông tu hành tốt hơn nhé. Đúng không? Nên là mình cũng phải biết được chọn cái nào thì mình nên đem cho người thì lại tốt đẹp hơn. Nên là mình muốn biết được cái đó thì mình phải trước mắt thì mình phải nghe Như Lai mình học đã, thì mình thấy cái điều đấy, chứ không là mình vô minh. Khi mà mình đạt đến Như Lai rồi thì mình mới bình đẳng được. Chứ chẳng hạn như giờ con mà thấy một người, nếu mà theo bình đẳng, có một ổ bánh mì như thế mà có hai người thì mình chia đôi cho hai người, mỗi người một nửa ăn. Nhưng mà khi trường hợp không chia được nữa thì con mà thấy người Như Lai sắp thành Phật như thế, con vẫn ưu tiên để chọn cho cái vị Như Lai đó, chứ không chọn cái người. Rồi con nói là rồi Ngài sẽ giúp cho cái người đấy. Vâng. Gì được vậy? Đúng nhỉ. Con cảm ơn thầy. Mình nên chọn những cái ruộng nào gieo trước, ruộng nào gieo sau. Cái người này nên giúp trước thì mình nên giúp trước, chứ không tự nhiên mà mình thấy người ta sắp thích tu thành mà lại bỏ chết, rồi cuối cùng giúp cho cái người này ăn lại đi phá này, không có ai biết. Sau chừng sau người này cũng thành, nhưng mà ai biết khi nào, lâu lắm. Nhưng mà cái người kia thì chắc chắn sẽ thành, đúng không? Vì họ đã gieo rồi. Thưa thầy, là câu hỏi tiếp theo con muốn hỏi thầy là trong chánh pháp của Đức Phật thì có nói rằng là khi một người hỗ trợ hay là bố thí cho một vị sư hay là một tăng đoàn thì nhiều người ở bên ngoài nói rằng vị sư này phải mang ơn người ấy, thì liệu quan niệm này có đúng theo lời dạy của Đức Phật không thầy? Vâng, có cả mang ơn với có cả không mang ơn. Chẳng hạn như là khi mà một người tới bố thí, con thì không biết nói cho ai cả, nhưng mà nói bản thân con thôi. Con là một người tập tu học, nhưng mà giờ cô mang tới cho con, mang tới cho con cái con ăn, con tu hành, con được thành đạo, thành tốt đẹp, thì con cũng vừa trả ơn cho cái người cho của con đó. Tại vì họ cho con miếng cơm mà cũng giống như vị đạo kia cho cái bánh mì mà ăn họ thành đạo được, thì nhờ như thế mà cái người đấy cũng có công đức, đúng không? Nhưng mà khi mà cô cho con cái bánh mì ăn rồi, không có tu hành gì cả, ăn xong có sức mạnh, đi sát sanh, đi trộm cắp, đi làm cái điều ác, xong rồi đọa địa ngục, kêu nói nhờ đáng nhẽ nếu mà cô này không cho tôi cái bánh mì tôi ăn thì tôi chết quá chứ, đâu có đi sát sanh, đâu có làm ác được, không có mang cái khổ này, đúng không? Khi đó đấy là nhờ cái cô này mà mình để làm ác,
rồi như thế thì lúc đấy là nói mang ơn hay không mang ơn, đúng không? Khi mà nói là nhờ họ cho miếng cơm để mình ăn, mình thành đạo, mình giải thoát niết bàn được, thì khi đó mình cũng nói là mang ơn thì cũng ấy, nhưng mà mình cũng vừa mang ơn và vừa trả ơn cho họ xong rồi. Dạ. Đúng không? Chứ có ai nói mà nhờ họ cho tôi ăn xong rồi tôi có sức khỏe tôi đi giết hại, tôi đốt làng đốt nhà, tôi cầm vua, tôi chiếm đoạt để đọa địa ngục ngồi dưới nhớ lại. Ai đâu mong muốn cái điều như thế không? Có trường hợp xảy ra, có thiện có ác, có như thế này thì nói chung là trường hợp đó thì mọi người tự hiểu, tự phân tích lấy. Dạ. Phải cần có trí tuệ đúng không? Vâng. Nhưng mà một cái người mà cho mình á, nói chung là tự đến cho mình, giúp cho mình á, là cái người mà biết mang ơn họ thì biết tu thi làm thi, là coi như là biết như thế tu hành thì là tốt đẹp. Còn cái người mà cho ăn rồi đi làm ác thì nói chung là người đó cũng không biết ơn oán gì, nói chung là người ác. Nhưng mà họ làm thì nói chung là nghiệp của họ lấy. Dạ. Dạ vâng.